I do. Chào các bạn quay trở lại kênh của mình. Đây là kênh mình vẽ lại tất cả một số thứ xuất hiện trên internet bằng các phần mềm của Adobe như Photoshop, Illustrator và InDesign. That's up to you.
ơn các bạn đã xem video. Nhớ like, share, subscribe ủng hộ mình nha.